Ngài nói là cô ấy nhất quyết xin từ chức phóng viên của thông tấn xã Trung ương. Tôi tin rằng trụ sở ở Trùng Khánh giờ này chắc đã nhận được đơn từ chức của cô ấy rồi. Trước đây cô ấy học chuyên ngành công nghệ nhiên liệu, giờ lại muốn đến nhà máy sản xuất nhiên liệu cồn làm một kỹ thuật viên. Không được. Thái độ của cô ấy đối với Thiệu Hoa khá mập mờ, không thể để hai người họ thường xuyên tiếp xúc. Cô ấy là người của quân thống chúng ta. Cái gì? Anh nói gì? Người của các anh quân thống à? Sao anh biết? Chúng tôi đã liên hệ với nhau rồi. Cô ấy chính là cấp trên mới của tôi. Tôi phải nghe theo sự điều động của cô ấy. Nói như vậy, chứng điên loạn của cô ta hoàn toàn là giả vờ. Hơn nữa, còn khiến tôi bị lừa một phen. Xin lỗi ngài, theo quy định nội bộ của quân thống, tôi không nên tiết lộ thân phận thật của cô ấy với ngài. Nhưng ngài có ơn với tôi, lại còn rất quan tâm đến cô ấy. Tôi không muốn để ngài tiếp tục bị che mắt. Cảm ơn anh đã nói cho tôi biết. Nhưng thưa chuyên viên, qua khoảng thời gian này, tôi có cơ hội trò chuyện sâu với cô ấy. Cô ấy biết Thiệu Hoa đã có hôn thê, nên tôi cho rằng giữa họ sẽ không còn tiến thêm về mặt tình cảm nữa. Căn cứ vào đâu? Trực giác. Dù sao cô ấy cũng là một cô gái trẻ chưa chồng. Lần này bị thuộc hạ của Bộ Quốc Phương làm nhục, đối với cô ấy là một cú sốc rất lớn. Nếu lúc này cô ấy có thể nhận được sự che chở của ngài, thì chắc chắn cô ấy sẽ sinh lòng cảm kích và lệ thuộc vào ngài. Dừng lại. Bây giờ không phải lúc bàn chuyện tình cảm cá nhân. Tôi thì cho rằng nên báo cáo việc cô ấy bị thuộc hạ của Bộ Quốc Phương xúc phạm lên Trùng Khánh, phải hạch tội Bộ Quốc Phương một phen. Chuyện này để tôi làm. Tôi nào không muốn chỉ tên Bộ Quốc Phương khốn kiếp ấy chứ. Nhưng Thẩm Tử Khanh không đồng ý. Cô ấy nói hiện tại vẫn còn nhiệm vụ quan trọng, phải đặt đại cục của đảng và quốc gia lên hàng đầu. Tất nhiên, nếu ngài có thể bằng cách khác giúp cô ấy chút được cơn giận trong lòng, tôi dám chắc rằng cô ấy nhất định sẽ càng có thiện cảm với ngài hơn. Rốt cuộc anh là người của tôi hay của cô ta? Thưa chuyên viên, tôi dám mạo hiểm vi phạm kỷ luật nội bộ của quân thống để tiết lộ thân phận thật của cô ấy cho ngài. Ngài nói xem, tôi thuộc về ai? Tất nhiên là, dù sao đi nữa, công việc của chúng tôi vẫn cần có sự hỗ trợ của ngài. Vì vậy, xét từ điểm này, tôi vẫn xem như tuân thủ kỷ luật của quân thống. Chỉ là có chút linh hoạt mà thôi. Trả lời hay lắm, hay lắm. Hơn nữa, khi một người phụ nữ bị tổn thương, cô ấy sẽ càng biết ơn người đàn ông đã giúp đỡ mình. Hãy bảo cô ấy yên tâm. Tôi nhất định sẽ bảo vệ cô ấy, giúp cô ấy hoàn thành nhiệm vụ ở Vũ Dương. Vâng. Tôi sẽ khéo léo truyền đạt lại ý của ngài cho cô ấy. Còn phải nói thêm rằng ngài nhất định sẽ giúp cô ấy xả được nỗi uất ức này. Tôi dám đảm bảo cô ấy nhất định sẽ báo đáp ngài xứng đáng. Thưa chuyên viên, vậy tôi xin phép đi trước. Đi. Vâng.
Chuyên viên Chân, chúng tôi cuối cùng cũng tra được một thương nhân khả nghi. Thưa chuyên viên, ngài sao vậy? Tôi thấy hơi mệt rồi. Chuyên viên, chúng tôi đã tra được một thương nhân khả nghi. Rất có khả năng chính nhà máy nhiên liệu cồn đã thông qua hắn để cung cấp tài chính cho căn cứ quân phản loạn. Anh chắc chắn chứ? 9/10 là đúng. Người của chúng ta đã điều tra hắn rất kỹ. Hắn có một công ty ở tỉnh thành và trước đây đã từng có quan hệ làm ăn với công ty Thiệu Thị. Báo cho chủ tịch tiền của đảng bộ tỉnh bắt người. Nhanh vậy sao? Thưa chuyên viên, hay là chúng ta nên thả mồi câu cá lớn, đợi xác nhận tình hình rõ ràng, rồi bắt người cũng chưa muộn. Không kịp nữa rồi. Quân thống đã sắp hành động, không thể để họ đi trước chúng ta được. Nữ phóng viên Thẩm Tử Khanh của Thông tấn xã Trung ương chính là người của quân thống. Cô ta đã để mắt đến nhà máy nhiên liệu cồn và cả tổ chức cộng sản ngầm trong nhà máy. Sắp hành động rồi. Ngài biết chuyện này bằng cách nào? Chuyện không nên hỏi thì đừng hỏi. Vâng. Theo sản lượng của nhà máy chúng ta ngày càng tăng, những bồn chứa cũ hiện tại đã không còn đáp ứng được nữa. Vì vậy, trong tương lai, chúng ta dự định ở phía tây của khu nhà máy sẽ xây thêm bồn chứa có dung tích gấp 10 lần cái này. Những bồn này hiện đã bị bỏ hoang. Chút nữa chúng ta qua bên đó, xem thử các bồn chứa mới đang xây dựng, đang thi công. Giám đốc, độ tinh khiết của rượu cồn trong lò số 3 quả nhiên đã tăng lên. Chiêu này của ngài đúng là cao tay tuyệt đỉnh. Vất vả cho tổng kỹ sư Trần rồi. Anh đi làm việc đi. Vấn đề của Trung tá Sài đã được giải quyết. Rượu cồn sản xuất từ lò số 3 không chỉ đạt tiêu chuẩn mà chất lượng còn nâng lên một bậc. Ngài xem. Thật là kỳ diệu. Không cần thêm bất cứ thiết bị mới nào, chỉ cần lắp thêm vài đường ống mà nồng độ rượu đã được nâng cao. Thật sự tuyệt vời. Giám đốc Thiệu đúng là tiến sĩ quỷ tài. Danh hiệu ấy quả không hề quá lời. Tôi chỉ là tình cờ tìm thấy cảm hứng trên bản phác thảo thiết kế của một đàn em. Ban đầu tôi chỉ muốn thử xem sao, không ngờ lại thành công thật. Giờ có thể báo cáo lên bộ được rồi. Xin phê duyệt sản xuất hàng loạt. Được Giám đốc Thiệu. Hóa ra sau lưng ngài còn có một người chi kỷ là cô học muội. Cô ấy không phải người trong nhà máy ta. Cô ấy là nữ phóng viên của Thông tấn xã Trung ương. Vậy thì hai chúng tôi phải cùng nhau mời cô phóng viên học muội của ngài đi ăn một bữa. Tôi làm chủ, còn ngài trả tiền. Thế này đi, sau này hãy Trung tá Sài và Trung úy Frank, đại khách ở Dụ Dương, đều do tôi trả tiền hết. Căn cứ vào việc thư ký của Chân bằng cử đột nhiên đến tỉnh thành, chắc chắn họ đã nắm được manh mối quan trọng và lên đảng bộ tỉnh để báo cáo. Manh mối gì vậy? Họ vẫn luôn theo dõi, bí mật thu thập thông tin tài chính về các giao dịch của nhà máy Phương Hoa, từ đó suy đoán rằng nhà máy Phương Hoa đang bí mật cung cấp tiền cho quân phản loạn. Đây là hành vi tiếp tay cho kẻ địch, vô cùng nghiêm trọng. Báo cho Chân bằng cử, tôi phải lập tức tiến vào nhà máy rượu cồn Phương Hoa, bảo hắn nhất định phải phối hợp. Thế là thống nhất nhé. Tối nay tôi mời hai vị dùng bữa ở nhà hàng Túy Tiên Lâu, được không? Được, mời, xin mời ngồi. Hai vị thật ra không cần phải vất vả như vậy, còn Hạ Cố cùng tôi đến tận xưởng để thị sát. Thật sự cảm ơn hai vị. Hai vị kể từ khi đóng quân tại nhà máy đến nay đã giúp đỡ rất nhiều cho việc sản xuất rượu cồn của chúng tôi. Đây chỉ là chút lòng thành, mong hai vị nhận cho. Giám đốc Thiệu, đây là gì vậy? Chuyện này thật ra hơi khó giải thích. Thế này Trung tá Sài, anh xem Trung úy Frank của chúng ta đã không quãng đường xa vạn dặm mà đến đây, từ hợp chủng quốc Hoa Kỳ giàu có, lại lặn lội đến nơi nhỏ bé như Dụ Dương của chúng ta. Trong cuộc sống chắc chắn sẽ có nhiều điều bất tiện. Hơn nữa, hai vị lại dốc hết sức lực cho việc sản xuất rượu cồn. Hai vị chính là những người có công lớn. Đây là một chút tiền bồi dưỡng mà nhà máy dành cho hai vị. Xin vui lòng nhận cho. Trung tá Sài, xin xem như đây là chút phụ cấp sinh hoạt mà tôi, với tư cách giám đốc nhà máy rượu cồn, cấp cho cán bộ của mình. Sau này mỗi tháng đều có. Nếu ngài vẫn còn lo ngại thì thế này, các ngài là đại diện của quân đội. Chỉ cần quân đội các ngài không gật đầu
thì chẳng ai dám đến nhà máy rượu cồn kiểm tra sổ sách. Giám đốc Thiệu thật là chu đáo quá. Vậy thì chúng tôi xin không khách sáo nữa. Cũng đúng thôi, nhà máy phát đạt rồi, phát chút trợ cấp cũng là điều dễ hiểu. Đúng, tôi đã nhận được khoản phụ cấp đặc biệt từ bộ. Bộ làm sao biết được rằng ở Dụ Dương này anh lại phải làm việc vất vả như thế? Tôi thay mặt Frank nhận khoản này nhé. Chúng ta xài thật thấu tình đạt lý. Như vậy sau này mong hai vị có thể giúp đỡ thêm trong các đơn hàng quân dụng của nhà máy rượu cồn. Xin nhờ cả hai. Đây là Trung Quốc. Anh phải học cách nhập ra tùy tục. Không nên khách sáo, cứ nhận đi. Cô ta gấp gáp muốn đến nhà máy nhiên liệu cồn như vậy, có phải là có ý đồ khác không? Ví dụ như phát hiện được manh mối quan trọng nào đó, muốn lập công chẳng hạn. Tôi thấy cũng không loại trừ khả năng đó. Hoặc là gì? Hoặc là cô ta muốn nhân cơ hội này nắm được nhược điểm của Bộ Quốc Phương để báo mối nhục bị sỉ nhục khi trước. Người phụ nữ này quả thật không thể xem thường. Theo ý của ngài chuyên viên, đã có thể làm cấp trên của ngài, ắt hẳn không phải hạng người nhỏ nhen tầm thường. Alo, tôi là Tiền Khôn, chủ tịch Tiền. Chính tôi đây. Dựa theo tin tình báo ngài cung cấp, chúng tôi đã bắt được tên thương nhân. Họ chu cấu kết với phản quân qua thẩm vấn đột xuất. Từ miệng hắn khai ra rằng nhà máy nhiên liệu cồn không chỉ bí mật tài trợ cho phản quân, mà còn là một căn cứ bí mật của tổ chức ngầm ở Dụ Dương, trực tiếp liên hệ với lãnh đạo đặc vụ của phản quân. Có một nhân vật bí ẩn trong tổ đặc vụ phản quân đang ngấm ngầm thao túng mọi việc. Nhân vật bí ẩn trong tổ đặc vụ phản quân đó nhất định chính là Thiệu Hoa ở nhà máy nhiên liệu cồn. Chúng ta phải làm sao đây? Lập tức tiến hành đột kích khám xét nhà máy nhiên liệu cồn để thu thập chứng cứ. Không thể được đâu. Bộ Quốc Phương là chủ tịch hội đồng quản trị nhà máy, cũng là cổ đông lớn nhất. Ông ta sẽ không cho phép khám xét, càng không để bắt Thiệu Hoa. Chủ tịch Tiền, tôi có một đề nghị. Tôi sẽ phụ trách đưa Thiệu Hoa lên tỉnh thành. Các anh phục kích bắt anh ta trước cổng đảng bộ tỉnh. Như vậy là có thể phá án toàn diện. Anh có chắc rằng Thiệu Hoa chính là đặc vụ của phản quân không? Tôi có thể khẳng định. Sao vậy? Cha, có phải bệnh tim của cha lại tái phát rồi không? Trời lạnh rồi, cha phải chú ý giữ gìn sức khỏe. Mau uống thuốc đi. Uống nước đi. Giá mà con là con trai thì tốt biết mấy. Lại nữa rồi, con có thể giao binh quyền cho con. Cha đừng nói mấy lời đó nữa. Bảo vệ cha là bổn phận của con. Cha cứ luôn nói chuyện báo đáp, nghe thật khiến con buồn lòng. Cha đây đã là người nửa đời nằm trong đất rồi, lại thêm bệnh tim, có thể ra đi bất cứ lúc nào. Xui xẻo quá đi. Cha đừng nói mấy lời gỡ đó. Nhưng đó là sự thật mà. Sau này con phải học hỏi thêm ở giám đốc Thiệu về chuyện làm ăn buôn bán. Giả như sau này phải rời khỏi thành Dụ Dương, con vẫn có thể sống tốt. Nghe rõ bảo cha muốn con rời đi ư? Không, con muốn ở lại Dụ Dương để chiến đấu với bọn Nhật, báo thù cho cha mẹ con. Báo thù là chuyện của đàn ông, nhưng đó là chuyện của con. Đó cũng là chuyện của con. Được rồi, con qua kia xem đi. Có một tập tài liệu. Tài liệu gì ạ? Chân Bằng Cử nói muốn giải tán đội bảo vệ nhà máy để cảnh sát đến thay. Lý do là đội bảo vệ nhà máy từng đụng độ vũ trang với văn phòng của ông ta, đe dọa ông ta bằng vũ lực. Ông ta đúng là người thù dai. Lần trước khi cha đi họp ở tỉnh thành, đội trưởng Cốc của đội bảo vệ đi cứu giám đốc Thiệu,
Đi khuyên người của ông ta đừng manh động, kết quả lại bị ông ta cho là đe dọa bằng vũ lực. Bây giờ nhắc lại thì chẳng phải đã muộn rồi sao? Giờ chuyện đã báo lên Trùng Khánh rồi. Trùng Khánh cũng đã phê chuẩn xong. Sao lại vượt qua cục trưởng vệ mà gửi thẳng lên Trùng Khánh? Có lẽ là vì tư lệnh vệ không muốn rước thêm rắc rối. Vậy giờ phải làm sao? Nhân cơ hội này, ông ta muốn giải tán đội bảo vệ, đúng không? Thì con hãy thu nạp đội bảo vệ đó, đưa họ về dưới quyền của vệ đội ta. Được. Con có một ý này. Sau khi thu hồi đội bảo vệ, hãy để đội trưởng Cốc của họ làm huấn luyện viên cho vệ đội. Tên Cốc đó có đáng tin không? Anh ta trung thực và thật thà tuyệt đối. Hơn nữa còn biết võ nghệ. Anh ta từng là đại đội trưởng trong quân Đông Bắc. Khi thấy quân Đông Bắc không kháng chiến thì anh ta bỏ đi. Dù sao bây giờ cũng do cha quản, muốn làm sao thì làm. Vậy con đi gặp đội trưởng Cốc bàn việc đây. Con đi đâu thế? Hôm qua giám đốc Thiệu nói với con, ông ấy và đội trưởng Cốc cùng lên tỉnh thành, nói là để xin khoản trợ cấp thiết bị mà chuyên viên Chân đã hứa cho họ. Chuyện quan trọng như thế, sao không báo cho con biết chứ? Thất vọng rồi à? Phụ nữ phải dịu dàng một chút, đừng lúc nào cũng nóng nảy vậy. Cái cô kia thì dịu dàng thật, lại còn biết giả vờ ngây thơ, nũng nịu. Loại phụ nữ như thế tuyệt đối không phải người tốt. Con cứ nghi ngờ người ta mãi, hết nghi ngờ bên trái lại nghi ngờ bên phải. Rốt cuộc con nghi cô ta điều gì? Nói chung là chẳng có ý tốt gì. Trực giác của phụ nữ thôi. Theo cha thấy thì là ghen thì có. Nghe không rõ tạp âm, nghe không rõ tạp âm. Ngư ông nói có người từ nhà máy Phương Hoa bí mật chuyển tiền cho căn cứ của Tân Tứ Quân. Đưa đây. Núi Ngưu Đầu, ở gần khu vực này. Tại đó đóng quân một đơn vị Tân Tứ Quân vừa được thành lập. Lực chiến của họ vô cùng mạnh. Một khi trận chiến Trung Nguyên nổ ra, chắc chắn họ sẽ liên thủ với Bộ Quốc Phương, từ sườn đánh úp quân ta. Ngư ông ra lệnh cho chúng ta, nhân lúc nội chiến và phe phái trong Trung Quốc đang rối ren, phải cắt đứt nguồn tiếp tế của nhà máy Phương Hoa cho Tân Tứ Quân. Nghe nói Lão Tam đã lập công lớn cho nhà máy các anh. Nhanh thế đã biết rồi à? Chẳng lẽ ngài chuyên viên còn phụ trách dò la chuyện trong nhà máy chúng tôi sao? Anh làm kỹ thuật mà nói chuyện châm chọc thế à? Không thể nói tử tế một chút sao? Nói thật cho anh biết, Lão Tam đã xin thôi việc ở thông tấn xã Trung ương. Cô ấy vì anh mà gặp nạn, anh phải chịu trách nhiệm với cô ấy. Có người viết thư tố cáo gửi cho báo Trung Nguyên. Được bạn tôi ở tỉnh thành giữ lại rồi chuyển cho tôi. Trong thư nói Lão Tam bị lính của Bộ Quốc Phương cưỡng hiếp. Ai viết vậy chứ? Thật là bịa đặt vô căn cứ. Cô ấy bị đưa vào bệnh viện trong tình trạng quần áo rách nát. Đúng, dù cho Lão Tam có bị đám lính đó làm nhục, nhưng cũng đâu cần viết như thế này chứ. Giờ thì tin đồn đã lan khắp thành phố. Những chuyện như thế này lan rất nhanh, giấu nổi sao? Nếu đã như vậy, hay là khuyên Lão Tam trở về Trùng Khánh đi. Cô ấy bị tổn thương tinh thần nặng nề. Ở đây còn có tôi và anh có thể bảo vệ cô ấy. Vốn dĩ cô ấy là trẻ mồ côi, nay lại gặp thêm bi kịch, bị sỉ nhục như vậy, mà anh đưa cô ấy về Trùng Khánh nơi không thân thích, chẳng phải sẽ suy sụp sao? Đừng tưởng là tôi muốn giữ cô ấy lại. Tôi còn mong cô ấy tránh xa anh ra thì có. Chính cô ấy nói ở đây còn có đất dụng võ, có thể góp sức kháng Nhật. Được thôi, đợi cô ấy vượt qua cơn ác mộng này rồi hãy đưa về. Bây giờ, ngươi có thể chữa lành vết thương cả tinh thần lẫn thể xác cho cô ấy. Chỉ có tôi và anh thôi. Hãy bảo vệ Lão Tam cho tốt, giữ lấy những ký ức của chúng ta và lời thề kết nghĩa năm xưa. Được chứ? Thưa chuyên viên, ngài có phải đã phải lòng cô phóng viên của thông tấn xã Trung ương rồi không? Cậu đúng là tài xế không biết phép tắc. Tôi cũng chẳng hiểu phép tắc gì cả. Vậy thì cậu vừa nói một câu thật lòng đấy.
xuống xe đi. Làm gì vậy? Chẳng phải tôi đưa anh đến nơi rồi sao? Gọi tôi xuống làm gì? Cười cái gì vậy? Anh gọi tôi xuống đây làm gì? Nhìn gì thế? Anh nhìn ai vậy? Người của đảng bộ tỉnh hẹn tôi đến đây. Sao chẳng thấy ai cả? Thì đúng lúc cho cô đến nhận biết chỗ này luôn. Anh rảnh đến thế cơ à? Thế này mà rảnh sao? Cô lát nữa đi đâu? Về nhà, đưa Trường Xuân về. Tốt, nó cũng coi như lập công rồi. Phải rồi, thay tôi gửi lời hỏi thăm đến bác gái và các em. Đúng là giả tạo. Tôi nói này, chuyện Bộ Quốc Phương quấy rối cô phóng viên đó không phải chuyện nhỏ đâu. Nếu để Trùng Khánh biết được, ông ta sẽ không yên thân nổi đâu. Nếu có thể để cô Thẩm vào làm ở nhà máy Phương Hoa, tôi đảm bảo rằng chuyện này có thể từ lớn hóa nhỏ, từ nhỏ hóa không, thậm chí có thể xóa bỏ hoàn toàn. Chuyện này phiền phức đấy. Giám đốc của chúng tôi phải bàn bạc với các cổ đông đã. Còn bên quân đội cũng phải duyệt nữa, nhất là ở chỗ tư lệnh bộ. Ấn tượng của ông ta về nữ phóng viên này thì cực kỳ tệ. Tôi giờ thật sự chẳng hiểu nổi, rốt cuộc giám đốc nhà máy Phương Hoa là anh hay là ông ta? Chẳng phải rất rõ ràng sao? Tính cách chúng tôi khá giống nhau, đều không thích theo quy tắc. Nhưng có một điều người vệ sĩ của tôi nói không sai, Bộ Quốc Phương rất ghét Lão Tam. Chẳng phải là vì nữ tướng bên cạnh ông ta sao? Chỉ cần anh và Lão Tam làm rõ mối quan hệ, giữ khoảng cách, đừng để nữ tướng đó ghen nữa là được. Những chuyện khác đều dễ xử lý. Tôi đã nói thẳng với anh rồi. Còn lại là tùy anh thôi. Cái miệng anh có thể bớt tọc mạch một chút không? Tôi thấy người nhặt tiền chứ chưa thấy ai thích nhặt mắng như anh. Tôi thật sự không nhịn nổi nữa rồi. Anh nói xem, sao hắn không để cô phóng viên đó về Trùng Khánh, cứ nhất định sắp xếp cô ta vào nhà máy của chúng ta? Chắc chắn là có mục đích gì đó. Bí thư Giang có ở tỉnh thành không? Bàn bạc với ông ấy xem. Đúng rồi, Bí thư Giang cũng đang tìm anh đấy. Chủ tịch Tiền, ngài đến rồi à? Tôi xin giới thiệu, vị này là đặc phái viên Ngưu của Cục Thống kê Điều tra Trung ương, còn đây là chuyên viên chân của Hành chính xứ Dụ Dương. Xin chào. Sao Chủ tịch Tiền chưa bắt Thiệu Hoa? Tôi đã dẫn người đến đây rồi mà, không thể hành động hấp tấp được. Vừa rồi đặc phái viên Ngưu đã báo một tin rất quan trọng. Tư lệnh vệ đã đích thân gọi điện đến Trung ương Đảng bộ, nói rằng không được động đến người họ Thiệu này. Không ngờ người họ Thiệu ấy lại có hậu thuẫn vững chắc đến vậy. Chẳng lẽ chúng ta cứ trơ mắt nhìn hắn tiếp tục tài trợ phản quân sao? Nhà máy Phương Hoa dựa vào danh nghĩa sản xuất cho quân đội, nay đã trở thành trạm trung chuyển vật tư và đội hậu cần tiếp tế cho phản quân rồi. Chuyện này, anh đừng nóng vội, ngồi xuống, chúng ta nói chuyện. Hiện vẫn chưa có bằng chứng xác thực chứng minh người họ Thiệu này chính là gián điệp phản quân cài vào Dụ Dương. Để nắm được chứng cứ xác thực và thuyết phục tư lệnh vệ, Trung ương Đảng bộ quyết định tiến hành một cuộc hành động đột kích. Chi tiết của cuộc đột kích để đặc phái viên Ngưu nói rõ với anh. Phản quân tái tổ chức rất nhanh, chỉ một thời gian ngắn đã khôi phục sức mạnh, thậm chí còn mở rộng thế lực. Điều này có liên quan đến việc nhận tài trợ từ tổ chức ngầm của Cộng sản trong nhà máy nhiên liệu cồn. Trung ương Đảng bộ giao cho tôi phối hợp với Đảng bộ tỉnh lập đoàn công tác Dụ Dương, lập tức tiến vào nhà máy để thanh trừng vũ trang. Nhớ kỹ nguyên tắc, chỉ được nói là tiêu diệt ổ nhóm tài trợ phản quân, không được nhắc đến 3 chữ Cộng sản Đảng. Rõ rồi. Theo tin anh cung cấp, ổ nhóm này đang được Bộ Quốc Phương bảo vệ. Sau lưng Bộ Quốc Phương chính là tư lệnh vệ. Hơn nữa, bọn họ còn có vũ trang riêng, rất khó đối phó. Để phòng trường hợp tổ chức ngầm kháng cự bằng vũ lực, đoàn công tác sẽ bí mật hành quân đến Dụ Dương trong vài ngày tới, định điểm tiêu diệt ổ nhóm phản bội đó. Hành động lần này, mong chuyên viên chân hết lòng phối hợp. Khu vực Dụ Dương này, thế lực quân phiệt địa phương chằng chịt, tình hình vô cùng phức tạp. Để tiện cho anh hoạt động tại đây, mà không để lộ thân phận cán bộ trung thống,
và nhằm duy trì tinh thần đoàn kết kháng chiến trong khu vực. Trung ương Đảng bộ đặc biệt chỉ thị rằng đoàn công tác này sẽ hoạt động dưới danh nghĩa cơ quan của Đảng bộ tỉnh. Còn vai phản diện, cứ để tôi đảm nhận. Chủ tịch Tiền, tôi chân nhất định sẽ phối hợp cùng đoàn công tác. Cả trung thống lẫn quân thống của Quốc dân Đảng đều đang theo dõi sát sao nhà máy Phương Hoa và anh. Hơn nữa, nội bộ của Bộ Quốc Phương cũng đang có dấu hiệu chia rẽ. Cho nên, anh nhất định phải tách bạch quan hệ với tiểu thư bộ. Đây là cách tự bảo vệ mình tốt nhất. Tôi luôn xem Bộ Đức Hiền như em gái, nhưng cô ta đâu phải em gái ruột của anh. Còn cô phóng viên của thông tấn xã Trung ương mà anh từng nhắc đến, hiện giờ tình hình thế nào? Tôi cũng đang định nói chuyện đó. Trong vụ binh biến của quân bộ ra vừa rồi, cô ấy bị hoảng loạn và vừa nộp đơn từ chức. Tôi định nhận cô ấy vào nhà máy, làm trợ lý kỹ thuật cho tôi. Cô ấy tên là trưởng phòng Sài, ngài Frank. Xin lỗi, chúng tôi đến muộn. Cô Thẩm. Chào hai vị sĩ quan. Cảm ơn. Nghe không rõ tạp âm. Chuyên viên Chân đâu? Ông ấy là người mời chúng ta đến. Sao chẳng thấy đâu cả? Sao chẳng thấy đâu cả? Chẳng lẽ chuyên viên đại nhân xem thường cấp bậc thấp của chúng ta, cho rằng không xứng ngồi cùng bàn với ông ta sao? Vị này là Trung úy Frank, giám sát chất lượng của nhà máy Phương Hoa. Người Mỹ. Rất vui được gặp cô. Tôi cũng rất vui được gặp anh. Anh có thể gọi tôi là Thẩm Tử Khanh. Thẩm Tử Khanh, tôi là Frank. Là thế này, chuyên viên Chân đi họp ở tỉnh thành, đặc biệt bảo tôi và chủ nhiệm Lỗ đến tiếp hai vị. Sao thế? Có phải vì tôi đến mà mọi người mất hứng không? Vậy thì được, tôi đi trước nhé. Không, có cô Thẩm ở đây tiếp chuyện còn khiến chúng tôi vui hơn cả khi chuyên viên Chân tự mình đến. Thật sao? Đúng vậy, là vinh hạnh của tôi. Anh thật đẹp trai. Tôi rất thích đôi mắt của anh. Thật quyến rũ. Chiếc váy của cô thật đẹp. Cảm ơn. Tiếng Anh của cô Thẩm thật giỏi. Có anh Frank ở đây, trao đổi với chúng ta sẽ thuận tiện hơn nhiều. Không dám nhận. Vậy thì mong nữ thần hãy chỉ dạy thêm tiếng Trung cho tôi nhé. Tôi cảm thấy điều đó rất quan trọng. Tiếng Anh của tôi cũng không giỏi lắm, nên cô có thể dạy tôi được không? Đó sẽ là vinh hạnh của tôi. Cảm ơn. Cô ấy học chuyên ngành lọc dầu. Thứ nhất, tôi mong có một trợ lý chuyên nghiệp, đắc lực như cô ấy ở bên cạnh. Thứ hai, cô ấy là người trong phe Quốc dân Đảng nhưng lại rất cởi mở, phản đối nội chiến quốc cộng và ủng hộ đoàn kết kháng Nhật. Tôi cũng hy vọng thông qua cô ấy có thể giảm bớt sự căng thẳng giữa tôi và Chân Bằng Cử. Mối quan hệ đó vốn rất gay gắt. Thứ ba, Chân Bằng Cử nghĩ rằng thông qua cô ấy có thể giám sát hiệu quả tổ chức ngầm của đảng các anh. Nếu chúng ta biết tận dụng mối quan hệ này thì ngược lại càng an toàn hơn. Dĩ nhiên, tôi cũng mong rằng nhờ cô ấy tôi có thể duy trì với Bộ Đức Hiền một mối quan hệ căng thẳng vừa phải, để xua tan mọi nghi ngờ từ các phía trong thành Dụ Dương, nơi các thế lực đang xen phức tạp. Tôi chỉ có thể làm vậy thôi. Xem ra cô Thẩm Tử Khanh này đúng là con dao hai lưỡi. Nếu cô ấy thật sự có thể làm trợ lý cho anh thì đó là điều quá tốt rồi. Nhưng mà dù sao cô ấy cũng là người của thông tấn xã Trung ương Quốc dân Đảng. Phóng viên của họ đều có hậu thuẫn rất phức tạp. Tôi nghĩ vẫn nên thận trọng thì hơn. Cảm ơn. Món này thật sự rất ngon. E rằng các vị vẫn chưa biết, nhà máy nhiên liệu cồn của chúng tôi lần này nồng độ cồn tăng vượt bậc. Mọi người biết vì sao không? Vì sao? Là nhờ vào bản vẽ quy trình và đề xuất của cô Thẩm. Nhờ đó mà chúng tôi cải thiện được hiệu suất. Thế còn Thiệu Hoa thì sao? Anh ta lại chiếm công lao, chiếm lấy thành quả này làm của riêng mình. Nghe không rõ tạp âm. Không, giám đốc Thiệu có nói rằng anh ta được một cô học muội gợi ý
Vậy chẳng lẽ cô Thẩm chính là cô học muội? Chính là cô học muội ấy sao? Trời ạ. Thì ra cô chính là học muội cùng trường Giao Đại với giám đốc Thiệu. Ngưỡng mộ đã lâu, cảm ơn. Tôi cũng học chuyên ngành công nghệ lọc dầu. Chúng ta là đồng nghiệp rồi. Thật sao? Đúng là hiếm có thật. Đúng là trùng hợp quá. Phải đó. Không biết cô ở đâu tại Trùng Khánh. Có khi lại là hàng xóm cũng nên. Nếu tôi nói là ở rừng Trùng Khánh, trong hội quán Lưỡng Hồ tại Vọng Long Môn, anh có tin không? Đó chính là trụ sở của đội đặc vụ quân thống mà. Đúng, đó là trụ sở của đội đặc vụ quân thống. Cô Thẩm, chẳng lẽ cô ở đó thật à? Cô Thẩm, chẳng lẽ cô ở đó thật sao? Cô Thẩm, cô ở đó thật à? Nhìn kìa, các anh bị dọa rồi à? Tôi chỉ đùa với các anh thôi. Tôi ở số 23 đường Quốc Phủ. Chúng ta đều là người Trùng Khánh cả. Quen nhau nơi đất khách còn quý hơn họ hàng xa. Đúng vậy, vì cuộc gặp gỡ bất ngờ nơi xa xứ này. Nào, cạn ly thôi. Theo phong tục của Trung Quốc các anh, một khi đã cụng ly thì phải uống 3 chén. Cạn ly. May mà nhờ ý kiến của cô, quy trình sản xuất đã được cải tiến, khiến chất lượng rượu công nghiệp tăng lên nhanh chóng. Tháng tới, bộ đã đặt hàng 2 triệu gallon. Toàn bộ đều thu mua rượu cồn nồng độ 95 độ. Công lao của cô thật sự rất lớn. Cảm ơn vì sự đóng góp của cô. Xin mời một ly. Xin lỗi, tôi xin phép ngắt lời một chút. Theo lý mà nói, cô Thẩm uống thêm vài ly với ngài cũng không sao. Nhưng dạo gần đây, cô ấy gặp phải vài vấn đề. Cô Thẩm gần đây có chút chuyện. Chuyện gì vậy? Chuyện này, thôi, không nên nhắc tới nữa. Chẳng lẽ cô Thẩm bị người ta bắt nạt ở đây sao? Chúng ta ra chỗ khác nói đi. Tướng vệ đã giao cho tôi một tài liệu về công thức nhiên liệu xe tăng của Hồng quân Liên Xô, bí mật Nomo Han. Vài ngày gần đây, tôi đã nghiên cứu kỹ những tài liệu tuyệt mật này. Anh thấy nguồn kỹ thuật này có giá trị không? Về mặt lý thuyết thì khả thi. Chính là đem nhiên liệu cồn pha trộn với xăng và dầu diesel, thông qua một loại phụ gia đặc biệt, tạo thành một loại nhiên liệu biến tính mới. Thứ nhất, có thể tăng lượng oxy trong nhiên liệu, nâng cao hiệu suất nhiệt năng, giúp tăng công suất và tốc độ. Thứ hai, có thể loại bỏ hiệu quả mũi than ở bugi, van, đỉnh piston và các bộ phận như ống xả, giúp kéo dài tuổi thọ linh kiện chính. Thứ ba, có thể khiến động cơ vận hành ổn định hơn, giảm tỷ lệ hư hỏng. Điều này đặc biệt quan trọng đối với xe tăng và xe bọc thép trên chiến trường. Tất nhiên, điều mấu chốt chính là tỷ lệ pha trộn tối ưu giữa ethanol và xăng dầu. Gánh nặng của anh ngày càng nặng thêm rồi. Xem ra, việc để Thẩm Tử Khanh vào nhà máy phải cân nhắc thật kỹ. Nhất là việc để cô ấy làm trợ lý kỹ thuật cho anh, lại càng cần thận trọng hơn. Đây chỉ là ý kiến cá nhân của tôi. Tất nhiên, cuối cùng vẫn phải xem quyết định của anh Thiệu. Tôi vẫn muốn cảm ơn anh đã giúp đỡ chúng tôi. Bí thư Giang, tôi chỉ nghĩ cô ấy là bạn học cũ của tôi, lại gặp chuyện đáng thương như vậy. Tôi chỉ muốn giúp cô ấy một tay thôi. Hơn nữa, toàn dân đang kháng chiến. Là người Trung Hoa, tôi chỉ đang làm tròn bổn phận của mình. Ngài không cần khách sáo với tôi. Cô ấy thật sự bị bắt nạt sao? Quân đội ở ngoài Trùng Khánh giờ đã coi trời bằng vuông rồi, không còn kỷ luật gì nữa. Tôi sẽ lập tức báo việc này lên Ủy ban quân sự. Tôi cũng muốn làm thế. Chỉ là Ủy viên Chân nói phải đặt đại cục lên hàng đầu. Chiến tranh sắp nổ ra, chúng ta vẫn cần quân đội của Bộ Quốc Phương giữ vững thành trì địa phương, đúng không? Vả lại, Bộ Quốc Phương cũng là cổ đông lớn nhất của nhà máy nhiên liệu cồn. Với ông ta, chúng ta vẫn nên lấy hòa làm trọng. Nhưng đã là quân đội quốc gia thì phải tuân theo kỷ luật và pháp luật quốc gia. Đúng vậy, anh không biết đâu. Từ sau khi cô Thẩm bị chấn động tinh thần,
Tinh thần cô ấy hoảng loạn, đã từ chức phóng viên rồi. Nhưng cô ấy vẫn mong được tiếp tục góp sức cho kháng chiến. Đúng rồi, chuyên ngành của cô ấy là công nghệ hóa học. Sản xuất rượu cồn chính là chuyên môn của cô ấy. Hay là để cô ấy làm việc một thời gian ở nhà máy rượu cồn xem sao. Cũng được đấy. Cho cô ấy làm phiên dịch của tôi và làm người liên lạc giữa quân đội với nhà máy. Tốt lắm. Nhưng còn Trung tá Sài thì sao? Tôi sẽ đi nói chuyện. Chúng ta đang rất thiếu nhân tài như vậy. Hơn nữa, cô ấy đã có những đóng góp to lớn cho việc sản xuất rượu cồn. Tôi sẽ đi trình bày việc này với họ ngay bây giờ. Được. Trung tá Sài, Trung úy Frank. Vừa rồi ông ấy nói với tôi, nếu chuyên viên Chân đã đề xuất rồi, mà nhà máy thực sự cần nhân sự kỹ thuật, thì đó là việc tốt mà. Đúng vậy, ai mà nói không tốt chứ. Nhưng mà bây giờ chỉ sợ Bộ Quốc Phương không đồng ý thôi. Thật ra việc cô Thẩm vào làm ở nhà máy nhiên liệu cồn hoàn toàn là chuyện tốt. Chỉ có lợi cho việc xóa đi ảnh hưởng xấu vì cấp dưới của Bộ Quốc Phương đã xúc phạm nữ phóng viên thông tấn xã Trung ương. Nếu chuyện này mà truyền lên trên, Bộ Quốc Phương chẳng có lợi lộc gì đâu. Chuyện này để tôi lo. Bên phía Bộ Quốc Phương, tôi sẽ đích thân nói. Nhưng anh à, chỉ sợ ông ấy không chịu nghe đâu. Ý anh là gì? Lẽ nào đại diện quân đội như tôi trong nhà máy chỉ là thứ bù nhìn cho có thôi à? Tôi không có ý đó đâu. Xin đừng hiểu lầm. Ông chưa biết đấy thôi. Giờ Bộ Quốc Phương chỉ nghe lời giám đốc Thiệu. Còn cô Thẩm chính là ứng viên trợ lý mà giám đốc Thiệu ưu ái nhất. Chỉ là vì nhiều lý do. Ông ấy không tiện ra mặt thôi, không tiện xuất đầu lộ diện. Ý anh là muốn tôi thay giám đốc Thiệu đi thuyết phục à? Được, được thôi. À, còn thân phận của cô Thẩm, anh phải điều tra rõ ràng. Dù sao chúng ta cũng là nhà máy quân dụng. Mọi người đều phải được thẩm tra nghiêm ngặt. Ông khỏi lo. Đừng quên tôi là sĩ quan tình báo chuyên nghiệp mà. Tốt, tốt lắm. Có câu đó của anh, tôi yên tâm rồi. Bị cưỡng hiếp thì cứ coi như bị cưỡng hiếp đi. Bị cưỡng hiếp thì bị cưỡng hiếp thôi. Thưa tư lệnh, nếu cấp trên biết chuyện này, phiền phức sẽ lớn lắm. Anh tưởng cấp trên không biết sao? Thằng họ Chân đó nhỏ nhen lắm. Nó đã gửi báo cáo nhỏ lên Trùng Khánh rồi. Nếu Trùng Khánh thật sự biết, ngài đã chẳng còn ngồi đây đâu. May mà có cô Thẩm, chuyên viên Chân và giám đốc Thiệu. Họ đều là bạn học cùng trường Giao Đại và có mối quan hệ đặc biệt thân thiết. Giám đốc Thiệu đã cố ngăn chuyên viên Chân không cho ông ta báo cáo chuyện này, nói rằng làm vậy sẽ ảnh hưởng xấu đến ngài. Ảnh hưởng xấu gì chứ? Chỉ vì một tấm ảnh vớ vẩn mà tôi mất cả một trung đoàn trưởng. Mấy anh em có chịu nổi không? Thưa tư lệnh, ngài cũng nên nghĩ cho cô Thẩm một chút. Dù sao cô ấy cũng là một cô gái chưa chồng, trong trắng hiền lành. Ừ, đúng vậy. Một cô gái còn chinh mà lại bị làm nhục, truyền ra ngoài thì chẳng hay ho gì. Vậy theo ý Trung tá Sài, chuyện này giải quyết thế nào đây? Thưa tư lệnh, trước đây cô Thẩm học hóa công, lần này lại góp ý cho nhà máy chúng ta, đưa ra một ý tưởng hay, giúp tăng đáng kể độ tinh khiết của rượu cồn, được chuyên gia Mỹ công nhận. Giám đốc Thiệu mời cô ấy về làm trợ lý. Một là để an ủi tinh thần cô ấy, hai là để chiêu mộ thêm nhân tài cho nhà máy, sản xuất nhiều hơn và tốt hơn nhiên liệu quốc phòng. Tư lệnh ngài vừa có lợi, vừa lập công cho kháng chiến, còn gì bằng. Điều quan trọng nhất là cô ấy tự nguyện ở lại nhà máy của chúng ta. Trung tá Sài, ăn miếng chuối đi. Ai phái anh đến đây? Đương nhiên là theo chỉ thị của giám đốc Thiệu rồi. Thế sao hắn không tự nói với tôi? Thưa tư lệnh, tiểu thư nhà ngài có cảm tình với giám đốc Thiệu. Ông ấy thấy không tiện nên không nói thẳng. Vì vậy mới để tôi đến khuyên giải giúp. Đã là ý của giám đốc Thiệu thì cứ làm theo lời hắn đi. Nhưng anh về nói lại với thằng họ Chân một câu, bảo nó đừng có bịa đặt, nói xấu sau lưng tôi nữa. Thưa tư lệnh, ngài hiểu lầm rồi. Chuyên viên Chân luôn biết đặt đại cục lên hàng đầu, phối hợp rất tích cực, thái độ cũng rất tốt.
Mọi người yên lặng một chút. Tôi xin thông báo với mọi người một tin vô cùng phấn khởi. Sản phẩm của nhà máy ta đã vượt qua kiểm định và được Bộ Quân nhu công nhận là hàng quân dụng. Nói cách khác, từ nay tuyến đầu chiến trường sẽ chính thức sử dụng nhiên liệu cồn do chúng ta sản xuất. Tốt lắm. Tiếp theo, xin mời đại diện quân đội từ Bộ Quân nhu, Phó Phòng Sài phát biểu. Tôi không có gì nhiều để nói. Chỉ một câu thôi. Hãy để tuyến huyết mạch kháng chiến đường bộ Điền Miến sớm được tiếp thêm dòng máu tươi mới từ chúng ta. Xin cảm ơn, tốt lắm. Thưa tư lệnh, ngài còn chỉ thị nào khác không? Vừa nhắc đến dòng máu tươi mới, thì tôi cũng xin nói thêm một câu. Mọi người hãy cố gắng làm việc cho tốt, đợi đến khi thắng trận, tôi sẽ mời mọi người uống rượu.